now you hold me down, lost love is sweeter when it's finally found. I got the strangest feeling. This isn't our first time around. Past lives couldn't ever come between us. Sometimes the dreamers finally wake up. Don't wake me, I'm not dreaming. Don't wake me, I'm not dreaming. Past lives couldn't ever hold me down. Lost love is sweeter when it's finally found. I got the strangest feeling. This isn't our first time around. Past lives couldn't ever come between us. Sometimes the dreamers finally wake up. Don't wake me, I'm not dreaming. Don't wake me, I'm not dreaming. Past lives couldn't ever hold me down. Lost love is sweeter when it's finally found. I got this. Uff. Từ bạn nhỏ tiếng nhá, nhỏ nhạc cũng được. Đây, cả nhà. Cái gì đấy? À, cutscene. Nhìn này. Đẹp phết. Chào đồng đội. Chắc là con Black Spirit thì đúng không? Mình đây à? Ah, so you've regained consciousness. À, vậy là cô tỉnh lại. Tỉnh rồi, em tỉnh rồi. Chào đồng đội. Tại sao lại gọi là kiểu như là tại sao mà bạn lại ignore, tức là kiểu bơ ấy, kiểu tại sao bạn bơ tôi ấy? Đừng bảo rằng bạn đã quên mất rằng, đừng bảo rằng bạn lại chơi cái trò như mọi khi là kiểu ta không nhớ cái người ta không nhớ tao có cái sự việc gì với mày á. Rồi. Journey begin, bắt đầu hành trình thôi. Gì đây? Main quest. Main quest. Thế thôi á. Đây là trong một cuốn sách đấy. Bạn bị đông thế. Chuyện con này hả? Hỏi người đàn bà về bản thân của bạn. Hỏi rằng bạn đang ở đâu này. Good. You're looking much less pale now.
I was starting to worry you Bạn might nhìn have sao taken đấy? your last breath. Tôi cứ tưởng bạn chết à? Me? Mày là Oh, ai? I'm Nhưng just bà the là humble ai? country woman who happened to save your life. Thế là bà này vừa cứu sống mình này. Margot. Thế That's là my name. Though the people here did once call me chief priest. Tức là bà này là đứng đầu. Is there anything else you'd like to ask me? Đây là đâu? This is Duvenkroon, the capital of Dregan. Hả? Do you not remember? It was here that you rid us of the dragon's cry. Mình đang ở thành phố There's a shrine a little way from here, near the village outskirts. There's always someone there, paying their respects to poor souls. Tức là luôn luôn có người ở đấy cầu nguyện. This is my daughter, Đây con gái Kaspara. Kaspara. On her way to visit that shrine, she found you lying unconscious at the village entrance. Tức là trên đường mà đi khấn ấy, đi đến cái điện thờ ấy, thì con bé tìm thấy mình đang nằm ngất ở. Do you still not recall anything? Then let's take in some of the sights and see if that jogs a memory or two. Hopefully a pleasant chat awash in the atmosphere of Duvenkroon will resurface some of your heroic exploits. We'll start with the village and speak to some of the locals. Bắt đầu với ngôi làng và nói chuyện với cả một số người đây. Come with me. Lại các chi tiết được phết nhỉ, đẹp phết. Sao come with me đâu? Đi đâu bà ơi? Đây. Yes, the winter winds call your name. Là làn gió mùa đông gọi tên bạn à? Ah, looking down upon the fair city of Duvenkroon from up here always brings me such a sense of peace and serenity. Allow me to welcome you to our village once again. Ngôi làng này một lần nữa. Kinh đấy. How unfortunate. Thật đáng tiếc. Your memory Ký ức bạn loss. bị mất rồi. It means you alone are unaware of your renown. Tức là bây giờ cô đơn bạch mã. Dregan is known as the land of the dragons. Cái Dragon này là thành phố của rồng. As you adventure here, you'll find traces of those dragons scattered about. This village, Duvenkroon, is just one of such dragon-marked places. The name Duvenkroon itself means dragon's fang. Once you've finished admiring the view, follow me down that path. Theo bà này đi của con đường. Đâu? Ủa đông thế? Ủa rồi, người ta có ngựa đẹp thế? Dregan is known as the land of the dragons. Dear me, that look on your face. Your memories really have flown the coop. Mình chả nhớ gì. Yes. I've put your belongings in the office for safekeeping. Cất đồ mình ở trong kho. Up that way, at the top of these stairs, you will find a large building. Thấy một cái tòa nhà to. That's where your belongings are being kept. Why don't you go take a look? Go on. With these old legs, it'll take some time for me to follow you. Nào, xem đồ nào. Đây. Đi vào. Ui. Kinh thế. Đây, trong hòm đồ đây. Mở hòm đồ, có gì trong này? Đâu đồ đâu? Quay về nói chuyện. Yes.
I've put your belongings in the office for safekeeping. I knew it. Ah, adventurer, you're here. Fantastic. I was just having a lovely little chat with the chief. Bạn này vừa nói chuyện với cái trưởng Oh, hàng. curious to know what was said. Tò mò về cái gì Well, à? we were talking about the Sherakans. Bọn ta nói về Drakania. The Sherakans were the toughest warriors in all of Drigan. Mạnh nhất ở Much like you, actually. rất giống bạn. Đương nhiên là tôi là I thân mà, tôi suppose bắt it mà. won't be long until you're off again on another quest. Before you go, Trước khi bạn đi. I would like to perform a blessing for your journey. Ok, làm lễ. Bless cho mình. Come with me. Tưởng ở đây luôn. Đi lắm đi, cái bà già này. Đây, tế thần đi bà. Đâu, ở đây. Yes, the winter winds call. Rồi. This stone pagoda has held within it the desperation of these lands for decades. Cái đền này ở đây. It was here Thiên niên kỷ à? that I first saw you in my Đây dreams. chính là nơi đầu tiên bà nhìn thấy mình ở trong giấc mơ. Well, aren't you going to offer your own prayer? Bây giờ mình phải tự cầu nguyện à? Tôi chọn nó. Có được chọn lấy cái gì? What do you think, adventurer? You look much more refreshed now. It's Nana! Huh? Yes, Nana, we are. Please tell us a fun story. It's been ages. What took you so long? We've been waiting for you, Nana. Oh, my little llamas. You adorable things are doing well, I hope. Hỏi bà Margot lại hỏi bà Margot tiếp à? Và lấy ý kiến từ bà Margot. Cọc cái đầu với cái bàn đâu á. You've been entrusted with an important mission to protect the eternal flame at the mountain where snow forever falls. Tức là bây giờ mình được giao nhiệm vụ quan trọng là bảo vệ cái ngọn lửa, gọi là lửa vĩnh cửu, lửa vĩnh hằng gì đấy, ở ngọn núi, trên ngọn núi tuyết. Ok. That is your charge, and is yours alone to bear. There is not much time. Will you, or will you not heed the call of the voices that beckon you? Bà hỏi là mình có nghe thấy cái giọng nói nào không? Kiểu giọng nói nó kêu gọi mình không? Chẳng nghe So, gì. was that enough of an answer for you? Tôi chả nói gì hả bà ơi? Bà ơi, cháu không nói gì bà ơi. You seem to have even more on your mind now. Why don't you take a walk around the village to collect your thoughts? Nana has a story to... Bây giờ mình phải đi đến cái động, hang động ở Drakania. Ui, này, có câu cá à? Cầu nguyện em phương một mình thôi, một đống đấy rồi. Thử nhìn bên trong xem có gì nào. Đây memory
bạn tỉnh dậy thì bạn đã bị đuổi, bạn bị đuổi bởi gọi là Dark Energy. Rồi sau đó mình gặp thằng này. Khi mà mình đuổi theo thằng đấy thì mình đã gặp Secret Guardian và cùng nhau chống lại, không cho cái con quỷ này hồi sinh. Sau đó mình gặp một phù thủy Ileza, đuổi theo Ileza và cuối cùng tới Media. Sau đó mình tìm kho báu của hoàng tộc Valencia. Sau đó mình được trợ giúp đánh con rồng. Con rồng này là rồng cái này. Nhưng mà với sự giúp sức của Serakan thì đã có thể đánh bại được con Ganmot này. Sau đó thì ở Odilia đó lại gặp cái bà phù thủy trắng này. Đó, cái mà tên bà đấy hả? Sau đó thì mình đã đánh bại Lucendita. Ui, cái gì đấy? Boss à? Cái gì ghê này? Đổi trái tim là sao? Tức là một món đồ gì đó tức là trái tim. Ồ, thế là sao à? Ok. Này, thử xem này. Chúng ta có cần phải đến Lily ở Hadal không? Không, kiểu never mind, kiểu không gì đâu ấy. Nó muốn gặp mình ở Ruvengren. Thay đổi kế hoạch, chúng ta phải tới núi tuyết. Ok, nào đi nhanh nào, núi tuyết. Núi tuyết đây hả? Ngay đây mà. Kỳ. Hmm, 3 giờ chiều ở Ruvengren. Wait a minute. Can you repeat what you just said, Martha? Kazaka wrought destruction on the kingdom of Ozeka, and the holy fire that consumed Kazaka originated from the mountain of eternal winter. Where did it go after? Is there any more information? Oh, come on. How am I supposed to know that? Oh, for the love of you and that hot head of yours. Honestly, it's no wonder Eden... bloody choppy. One of these days I'll burst a blood vessel just trying to... Oh, you're already here! You've come. Sit, please. I've been thinking it's time we changed our tactics. Otherwise, we'll always be playing catch-up with the blasted witch Elezra. Do you know what me and my assistant had to go through in Ataraxian? You don't, because you were late. And why was that? Because you were downing 21-year-old Alejandro wine with Martha. Can you just pipe down, Miss Know-It-All? Be that as it may, I don't think now's a prudent time to go to your Lunakia. Always lecturing on and on and on. Quên. Tức là mình với cả con bé vừa rồi á là phải đánh nhau với cả con boss Kazaka đấy.
Thế nhưng mà cái ông kia kìa, cái ông nhìn giống thợ rèn á, ông đến muộn tại vì ông ấy bận uống rượu với cả con nào á. Ủa gì đấy? Ủa chết rồi. Ủa thôi chết tôi rồi, đứng hình rồi. Push me down, down. Đây những mảnh ký ức từ thời bị quên lãng. Sorry, but you should have known Đây là con phù better. thủy đúng không? Đừng quên cái dao kèo của chúng ta đấy. Nhìn kỹ hơn. Có gì? Ủa? Xong rồi. Do you remember the book that Elezra's minion had in Tarif? The holy flame, the Phoenix, is capable of consuming even the mightiest of gods. Nó đang bảo là trong cuốn sách mà quân đội của Isia có được ở Tarif, nó có ghi là ngọn lửa thần thánh tên là Phoenix có thể tiêu diệt tất cả, có thể gọi là gì, con súng kiểu nó có thể hiểu kiểu tiêu diệt toàn bộ kể cả vị thần. However, the true form of the Phoenix can only be awakened by the heart of Atamagia. All those who seek the Phoenix without the heart will be consumed by its flames and burned to ashes. Thế nhưng mà sự thật thì là cái form của cái ngọn lửa X ấy, Phoenix ấy, là chỉ có thể được đánh thức bởi trái tim của Atomagia kìa. Và những ai tìm kiếm cái ngọn lửa Phoenix mà không có trái tim thì sẽ bị ngọn lửa thiêu trụi luôn. The heart of Atamagia is already in the hands of Elezra, and it's clear as day that she's waiting for us to blunder into another one of her traps. Và cái trái tim trong tay con phù thủy này, và con phù thủy nó đang chờ chúng ta đi vào bẫy. Knowing this, what we need now is an approach she'd never expect. Để chúng ta cần tấn công bất ngờ. So, our next target is the Phoenix. We need to find the holy flame before she does. If Elezra's to awaken the 100,000 Ator with the heart of Atamagia, she'll need something to power such an enormous army with. Nếu như mà con phù thủy đấy, nếu như mà phù thủy Izera này muốn đánh thức 100.000 quân đội Ator ấy, với trái tim của Ator, với cái trái tim ấy, thì nó sẽ cần năng lượng rất lớn để duy trì bộ quân đội đấy. But if we can seal the Phoenix so it cannot be awakened again, it matters not that Elezra has the heart. All of her efforts shall be for naught, and we'll have finally exacted a little revenge of our own. Và nếu chúng ta có thể phong ấn cái ngọn lửa đi lại thì nó không thể thức dậy được cái dự gọi là gì, dự án này, rất là mỉu, nói chung là cái con thì cái con Isa nó không phải đánh thức ngọn lửa đâu dù nó có trái tim. Killing
two birds with one stone. We'll be killing two birds. Yeah, stop butting in. There aren't. Did you say you plan to go to the Mountain of Eternal Winter? One does not simply walk into the Mountain of Eternal Winter. There was an explosion. Why, will Garmoth appear and roast us alive? Do not frighten them, nor be so frightened yourselves. Are we not descendants of the Sherikans, the mighty dragon slayers? But since you mentioned the explosion at the mine, I should tell you of a dream that Nana Margot had. Cái bà kia lại mơ cái gì tiên đoán. Pray, stay a while. Nói chuyện với ai? Ông già. Đông này thì không thể đâu. Ông già ơi. Pray. Đây đúng không? Đây. Nana Margot, those of us who had lived through that great conflict, it is possible that she's... What cause? Hear me, young one, for I fear the... Bà mơ gì? The 6 witches that bloomed from Labreska's demise protected us from fearsome dragons and their fire. However, as flowers must wilt and fade, the witches sought a warrior of winter before they too would need retire. O warrior who shall best the witches' trials to stand atop the frosty peaks. There, great Labreska's treasure, the abyssal flames of Unix which consume even the gods, and confront the darkness. Come to the haven of slumbering origin at the Mountain of Eternal Winter. Those who... Hear me, young one. How's that? Now, if it should concern the 6 witches, I might actually know a thing or two. I read up a little on them, you see, in the Crypt of Resting Thoughts. The 6 witches of the Mountain of Eternal Winter sent the Unix to Ozeka with Silverfrond, who himself borrowed it with the approval of the Golden Dragon Labreska. What? How did you pull that out the top of your head? Been making deals with the Thornwood goddess, have you? As if. Anyway, fortune-telling is like wordplay. It's easy to add meaning to the words once you know the outcome, but not vice versa. We know the Unix was last seen in Ozeka, and that it may have been returned to the Mountain of Eternal Winter. But you don't really know with these records. You're as dense as a Valencian elephant and half as smart. Let's just follow the prophecy. Worst case, it spells our untimely demise. Con này là con kia là kiểu mày cứng đầu như con voi của Valencia vậy. Nhưng mà mình chỉ có thông minh một nửa. Either way, we've got to stop Alezra before she dooms us all to the haven of the slumbering origin. We'll bust the door. Miss Know-It-All is right for once. It'd be best to pursue the legend of the 6. I guess it's time we paid it. Or rather... Assistant! It'll break your heart to hear it, but The Society of Equilibrium has summoned... Don't worry, Assistant. I'll continue my research on Yulanokia. You can manage without me, right? Our lives are in your hands. But no pressure. Miss Know-It-All is right for once. You looking to do anything specific? All mercenaries escorting the Sherikon Iron Mine investigators this way. Registration for the Tory Wood search. Oh, I was wondering when you would show up.
There was an incident at the Sherikon Iron... Hey, Odell! Yup, that's... I don't even have time to listen to the details anymore. A mercenary office could really do with some backup. What's that now? Are you in... I love mercenaries! They're welcome anytime! Snowstorm thử tao. This here is the best mercenary office in Greece. How about it? Anything that's... How about it? How about it? Xong rồi. How about it? Anything that... Sao sao? Xong rồi mà. How about it? Anything that strikes your fancy? No? Tắt cái này đi ạ. Tell you what, I've got just the quest for you. Very hush-hush, up on the second floor. As for Raposa, you know the Odelphin Garrett, and I'm not just... Lên tầng 2 và gặp ông nào đó. Yo, so you've come! You're gonna help me out by climbing that mountain. Well, I gotta say, you look kinda young. Would you just freeze out there? What I'd do if that happened? Okay, once more. Hey there, how you doing? So, you climb, right? Oh, come on, Lando. You know you can't go in so casual-like. I don't know anymore. Why am I getting so nervous about this? Anywho. Why is no one taking my quest? Is the reward not substantial enough? Tại sao không ai nhận được đấy? Kiểu thưởng thức quá à. Chắc thế, đằng nào. Hey, do you hike much? Sao? Vấn đề gì? No. Do you perhaps do much mountain climbing? No, do you love mountains? No, that is worse! How do you do, adventurer? I am Lando. I seek a brave soul to venture forth and climb the mountain of eternal winter in my stead. Watch videos ad-free, offline, and with background play. Try YouTube Premium on us. Great! You'll do! Why so surprised? Jeez, people need more faith in each other, am I right? Here, take this pass. I'm fine without it, but you'll probably be chased off without one. A reward? Oh man, right to it. I like your style. Actually, someone else will be giving you your reward. Head over to Balak's altar. I need to go pay the finder's fee first, but đây. Đợi vừa đè chứ. Xe từ không. Rồi lại cầm hết về bên này rồi. Rồi bên này rồi. Đây sao? Đây con này này.
Nghe tôi nghĩ cái đó của xem đây không đợi gì luôn tiện thế đó, con này đang ở hay đầu ấy đồ chạy lên đu vườn Crane. Thế không xa lắm đâu, chắc chạy được, chạy nhanh thôi. Nghe nhạc đây nhá, ngồi bật nhạc đi.
sprint. Con này không có into Excel. Thor thì sao? Drip sprint. Đây con này được này. Đó. Cầm con Thor này ok này. Listen without interruptions with YouTube Music Premium. Enjoy ad-free music with your screen locked. Ok, Thor cỡ được này. And listen to your favorite playlists offline. Try YouTube Music Premium on us and get uninterrupted music. Many of those you couldn't pass the checkpoint to detect. Cuz she's suck. The explosion happened out west. How is it relevant to anything happening here in the east? You know how many years we've been trading here? Do you want to see me lose my job? How many times do I have to tell you? You need to go there and get your passes. Why are you being so... All right.
I see you. Not just yet. Camp Oh, đây rồi. Alex. You do know. Pass. Rồi, đi đâu đây? Được xem nhau chưa? Bao nhiêu mét? 300 mét. Ủa, cái gì đấy? Ui. Ủa, chết à? Ủa, không cái gì đấy? Nhiều chạy. Đúng phết. Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June. He always been faking me out. Can't make you happier now. Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June. He always been faking me out. Can't make you. Alright, our first stop will be Balak's altar. But I should warn you, those who climb the mountain without first offering up a prayer, that's the last you ever see of them. Oh, you probably already picked up on this at the office, but this quest is a little secret between just the two of us. Got it? Right there! 100 years ago, a legendary climber was the first to reach the mountain's peak. The altar of Old Man Muhad Balax. That girl over there is a direct descendant of Old Man Muhad. At first, she was pretty upset about being sent to such a rural area. But I bet the sight of some handsome soldiers soon brought her around to the idea, if you know what I mean. If Old Man Muhad was still alive, I would have begged him to climb the mountain just one more time. Gì đây? Đây level 10 kìa. Bet this is a. Now we've got Dregan and the person you. I've got. Ngắm nhìn cái này. Tin RMB. What? Your Majesty. Atui. They have expressed their intent. A town. If all. Shall I bring the Khan's son to you, my prince? He is likely. Well. Who would have thought we'd reunite here of all places? You are well? And you're the mercenary our friend brought in. Interesting indeed. For our paths to cross here, it must be Al's will. But enough pleasantries. What do you need? Huh? You know this person? I see. The trials of the 6 witches. As a boy, my mother, Queen Marumin, would tell me the tales of her homelands. And my great-uncle's letters suddenly come to mind. Their contents left a deep impression on me. Is that really all you want from me? I'm capable of providing so much more, especially for you. If that's the case, I will give him to you as your reward. Me? What are you even saying? You can't. Do you think I would entrust this quest to just anyone? A preliminary investigation is essential to employment. First son of the Khan, leader of the demi-beast's homeland. Due to your status, you have permission to go where you please, even to areas prohibited to fellow demi-beasts. On top of that, as heir of the Khan, you must know the lay of the land better than anyone.
Never studied anything like that. But knowing that you picked me after such thorough consideration, I'm quite touched. Then by offering him as your reward, am I not mutually benefiting all parties? With this, we can now summarize our situation thusly. I wish to find my mother's memento through our friend here. He's looking for someone to climb the mountain of eternal winter, and you are in need of someone that knows these lands. Seems fine, I guess, but why do I still feel like I lost? If anyone objects to this arrangement, speak now. You have my ear. Anh bảo ai phản đối thì cứ lên tiếng, em có được lên tiếng đâu. Em có được chat gì đâu. Được đã. Lại skill mới. Ghê. À đây, từ. Có anh nào đây này? Đây. There's a lot. Đây là kiểu thành phố nữa chứ. Ui. 250, 280, 280, 250. Ủa? Alo, APM 11 mấy anh ơi. Ủa? Alo. Cho em đánh mấy con đấy à? Cầm chúa. Now isn't this awkward, seeing you here? Especially in Valencian military barracks. I'm not sure what the prince is looking for, but you haven't bought every word he said. At Star's End, Monmehan, third prince of Valencia, reportedly. If it's something sought by the first and second princes in line, it must be extraordinary, right? It could even impact who sits upon the throne. So whatever this item may be, bring it to me and I will reward you. Just don't let it fall into his... The prince may believe we came here to keep him in check. However, as you are well aware, Lady Isabel is a very busy... If I were you, I would pick the latter of her two options. Make sure that it falls into no one's hands. Both Calpheon and... There is no way to tell how the events may turn, so... Wouldn't it be best to just stay out of it? The choice is yours. Don't forget, that gentle-looking prince, he is a warmonger. Đừng quên cái thằng vừa nãy á, nhìn nó đẹp trai vậy thôi nhưng mà nó là chiến thần đấy. I just want to make sure... Gì đây? Ở chỗ này có vẻ không có ai, chắc là sắp hết rồi đúng không? Anh ơi. The Valencia Catan Military and Calpheon Jean Merchant Guild Alliance. The old Chief Durgeth also knows there is no better candidate than I. See, we may have... This time, we haven't heard a single word from Kama Sylvia since then. They're far too busy bickering with their sisters. Don't ask me for more. People always tell me if it weren't for my loud mouth and careless mistakes, I'd be perfect. Anyways, I've got a problem that needs taking care of. Some rat. There's always rodent-like people lurking about, trying to gobble up any... Unfortunately, trust me. A report came in. They must be quite a sight to behold.
Chỗ đây. Đâu nữa? They must be quiet. Mẹ tao đang xin chết mẹ. Đấy. Đây. Alo chuột. Đâu nhỉ? Ấy từ từ ấy đây. Rồi, xong rồi. Even though we try so, a report came in from. Okay. Gặp thằng này ở đâu? Sapon Villa. Ngay gần đây thôi, nhưng mà con ngựa mình ở đây rồi. Nên về lấy ngựa. Từ mặc đồ đã. Mở rộng kho đồ này. Chạy về lấy ngựa. Đèn tắt được không mày? Nó lại đao tiếp à? Chắc nó trong rồi đang xem skill cái đây. Này xem xoay này. Này xem. Hồi 30 à. RMB hồi 30. Lùi RMB. Thế này. Tiếng RMB. Này chắc. Này. Mày hồi máu này. Này. Sao cái này cái này dùng nhiều. Ok. Mày thằng nào đấy? Hả? Đang dùng sở kỹ. Có lợi. Là vô tết. Tao đang xem skill. Tết liền. Vô là vô tết. Có cái gì đấy? Nó hack, nó cheat các kiểu. Hack với cheat cho nó dễ kiểu. Meeting file kìa. Thằng bot nó vào kìa. Những người trong server này. Trời tuyết chậm chậm tận hưởng tí nữa này. Nè. Tận hưởng tí đi. Nghĩ chắc là làm mấy cái bộ này chắc là đi cưỡi ngựa. Đấy, cho nó nhanh. Đấy, chậm chậm này thôi. Tận hưởng thôi. Sorry, I'm just trying to make a living. I don't want to lose my job. What's going on? Where's the mine? Cái hầm mỏ ở đâu? Fleeing in the wrong direction? How did these idiots take over the Shuriken iron mine? Chạy nhầm hướng thì sao bọn ngu này có thể chiếm được hầm mỏ đấy? It was all mine for the taking. I'm busy enough as it is, stopping nations from killing each other. Now these guys pop up. Valencia and Calpheon have diverted your attention, you dim-witted Dragonese.
What in the world is this barbarian even mumbling about? I need to notify the foreigners about the restricted areas. You could probably tell from this guy, but heading to the Sherakan iron mines is a real bad idea. It's a den crawling with scum like him. Also, most importantly, the Mountain of Eternal Winter. The Oakjin Shinny and Ailton have their own war going on there right now. It's quite a cruel and horrid place. Doubt anyone could so much as reach the entrance. Rather than risk the odds, best you stay out and save us an awkward situation. Got it? Có quét này đâu có quét được con kia nào, thằng nào đây I thought you ditched me. You run super fast. I'm gonna have to stick close till we get this quest all tied up. Come on, let's get this show on the road. Now then, the legend of this... What? Why are you looking at me like that? I just fooled around. I skipped all my Kantology classes. Anyway, be cool. I'll get all the information we need. So don't... This is the document that Prince Baran wanted us to reference. Blah, blah, blah. It's extremely rare for us Abets to stay in our homeland, so it's hard to find even the smallest scraps of information. There are also some tidbits about King Torme, Prince Barhan's father. Tức là cái thằng hoàng tử vừa nãy á, là có ông bố tên là Tormen. The king came looking for Hanak Barabin in Ailton, and through him, the king met his future queen-to-be. Torme brought this foreign woman back to his kingdom and married her, while Hanak Barabin stayed here for the remainder of his life. My head. Oh, wait, there's a saying that I've heard that goes, life in Ailton can do no wrong. Old man Charbonneau's villa. Eat some good food, enjoy... Ngựa đâu rồi? Mình vẫn ở trên ngựa mà. Cứ thế này thôi. Từ. Lấy hết mấy cái chấm than này. Is there... Xem nào. Ui mẹ nhiều thế. Đùa tao à? The chip. Now that I... Have you heard... Ready in a bit. When will I get my food? I'm starving. Wonderful. Ôi này, có thằng đó nhìn đẹp đấy nhở. Này. Đâu rồi. Này. Ui. Cái nhà này bé thế. Đây. Ui. Bộ này nào chị ơi? Đâu nhỉ? Đây à? Đấy, đây. 3.000 oi á. Mày đùa tao à? 30 đô á. Bộ tên gì nhỉ? Drakania. Xem đây có chưa? Drakania. Có rồi anh em ạ. 335, 381. Trời ơi, không có tiền. Trời ơi, không có tiền. Từ anh em mới tính. Ngay lập
tức cơ mà. Ngay lập tức là phải tiền về ngay lập tức order ngay, tiền về ngay. Làm gì làm, nó phải đẹp đầu tiên đã. Rồi đấy à. Nó không phải đâu. Thì craft extract for one silver tức là sao? Tức là bây giờ tháo đồ extract, tháo craft ra chỉ phải dám một đống cũng được đấy nhỉ. Tháo ra xong rồi gắp cái vào con khác. Đâu rồi. Trong người bắt tiền. Hả? Con này trong tôi bây giờ. Hả? Một tiền từ đâu hết rồi. Tại sao con này có 80 củ? 80 củ đâu ra vậy? Ủa? 80 củ đủ tiền cho ta 380 đúng không? Bộ của nó bộ cho bao tiền anh em nhỉ? 380 à? Đây, có anh em yên tâm đấy. Nhanh lắm. Tưởng gì. Đủ rồi. Nó phải nhảy anh em ạ. Drakania. Không nói nhiều nữa, anh em hiểu không? Không nói nhiều. Ủa, mình đang order rồi hả? Đâu? À, đây, bỏ coi đi. Xem bán được cái gì rồi. 500 tiền rồi đấy. Drakania. Mới có. Ủa, chết rồi. Có vẻ mệt đấy. Và anh em này, con game này nó tức là vừa chơi được ấy, còn độ tầm 8 tiếng mà mới có 30 bộ quần áo được bán. Order 310. Chắc tầm ngày mai chắc là có. Mai chắc là hàng về. Mai nay ăn mặc như con nhà rách á, nay ăn mặc như con nhà quê. Nãy giờ chưa đánh nhau phát nào nhỉ? Thế chứ lại đầu ngựa 4 rồi. Đây, câu cá đây. Xuống ngựa cái con này. Xuống ngựa cơ mà kìa. Oh, Lando. A new spring shall come to the tear-flooded islands. Lando. Don't you worry. The mighty wind Nol will come bearing good. He shall return unharmed. So you just stay optimistic. Sorry, real late start on this. Totally intend to focus on my contology lessons now. Promise. Sure. Now gaze upon the highlands with your back to the mountain.
Anak? So, any chance of Oh, that, Marum. Anak? What? It was a secret marriage. She did say, should Prince Barhan come to the valley. Anh em, skip không? Tôi thấy bắt đầu trầm cảm rồi. Cái gì đây? Kiểm tra. It is written in an ancient script of the Highlands. Try as you might, Lando. You won't be able to read Mày cứ this. việc thử đi. Mày không đọc được đâu, mày cứ thử đi, mày không đọc được But đâu. I do believe holding it upside down is a bit excessive. Do you not remember any of your basic teachings? Nhưng mà tao tin rằng ấy, kiểu cầm ngược cái tờ giấy nó sẽ khiến kiểu mày kiểu EQ mày tăng lên một chút. A true expert's gotta be able to read upside down. Thằng này đến kiểu người kiểu chuyên nghiệp ấy, những người kiểu có trình độ ấy thì người ta sẽ đọc được từ đọc ngược ấy không? Yes, Ngược từ trên well, dưới ấy. kindly deliver that to Maslin's Euless Citron Orchard. And it's good to see you so lively again. Không biết. Đi. Tôi đi nấu cơm tiếp. Tôi đi nấu cơm tiếp. So, actually, the most popular book in Valencia right now is The Six Witches of the Snowfield. That novel was based on the letters sent by Hanak Barabin. Think you could fill me in on the details? It's, so that I can tell my guest about it. Libresca, after a long period, when no dragon stepped forward to challenge her, either by divine error or as a test, the spark of an unknown flame ignited. Libresca, emboldened by the god-consuming flame, the Enix, stood defiantly against the authority. In retribution, they severed her legs and stripped off her wings, thereby also stripping the mountain of its golden glory and plunging it into an eternal winter. Tiếp tục. Cho nó loãng nha. Hết mẹ. Đúng rồi. Libresca's first death left her a mere husk in the haven of slumbering origin, where she kept the flame aglow within her. However, Libresca's first death also breathed 7 new lives into being. By the creatures below the mountain, they were called witches. Could you, tell us more about... Legends are just legends. How much more reckless your thoughts will become if you continue down this path. Mr. Charbonneau! Mr. Charbonneau! The charcoal workshop! Wait here. Số được rồi. Đi đây, cái gì đây? Từ nào? Mở đây ra. Rồi. Ôi địt mẹ, tôi chết mẹ rồi, tao Nói chuyện thằng này tiếp. hết rồi hả công? Now's our chance! We need to find the book before old man Charbonneau... Listen. Listen. They cry... Okay. Đi kiếm quyển sách trước khi nó về đúng không? They cry for a second. I remember now! The dead flower sings of winter eternal! Ông bạn vẫn đang cầm ngược kìa. Ông vẫn đọc được luôn.
Rồi, ông cầm người kia vẫn đọc được bình thường. Ok. Bây giờ anh ơi, bây giờ trộm cái gì? Đâu? Trộm cái gì? Chỗ này hả? Kiểm tra đây hả? Không có anh ơi. Đâu? Đây à? Không phải. Đây có không? Không có. Này là bông hoa lấy rồi. Cái gì? Tùy cho đồng cá này á. Thì nó đồng cá. Ủa mày đùa tao à? Chắc chắn ở ngoài này. Chắc chắn luôn. Chắc chắn ở đây này. Đúng không? Đây. Chắc chắn mà. Ở đây. It seems you will need to follow me to the charcoal workshop. Bọn em vẫn đang nói chuyện bình thường, không có gì nhé, không có gì. Không có gì anh ạ, không có gì bọn em. Cái này là gì vậy? Cái này nhiều quá. Mẹ tao còn nhìn con tao em 80 k 45 k kìa. Không tao hồn máu à. Có kiếm mới rồi đấy anh em này. Kiếm mới trong nhà. Ui. Kiếm cũ rồi sao? Nhìn phèn chúa đó. Nó phải tới đây chứ. Cường hóa Naru lên cộng 3. Nào. Mấy cái là chuyên nghiệp anh em biết tập này, cộng 3 đơn giản mà. 1, 2, 3. Đó. Đơn giản mà. Rồi bây giờ làm gì anh? Này, đừng bảo là phải cày lên đi làm nhiệm vụ lên level 51 nhá, béo điên đâu. Lên 57 để cày level béo điên đâu. Kinh phết nhỉ. Reach has finally made it this far. Will the blizzard come down here? What is this? Is this a tree or a rock? Cây hay là cục đá? Này thiên thạch em ạ. No, don't touch. Cái này Công vào kìa Công ơi. Công vào kìa Công ơi. Ok. Rồi sao? Công ơi. Ui. Tắt mấy cái tao sợ mày à? Hả? Tao sợ mày à? Láo. Cái gì đấy? Lao cho con rồi. Láo. Bọn lại nữa. Con trứng lên nuôi mà. Đừng đánh ngựa ta. Even sau luôn á. Láo. Không quay bé luôn á. Gì đấy? Cái gì đấy? Đang cầu gì đấy? Láo tuét. Tuy là tôi đã biết công việc gì cả, tôi bữa này anh em ạ. Chưa xong à? Ô thế. Láo. Né. Chọc. Chém. Chọc.
Mới chơi thế thôi anh ạ, nhìn từ từ thôi, mới chơi từ từ nó mới mạnh được. Đây cái ship RMB được xem thử. Không bật được má mày này. Kinh phết. Cái này là chọc này. Đi tiêu rồi đấy. Từ từ. Server nó hot rồi đấy. Tắt cái đâu rồi? Đây, tắt này đi. Để nó không lộn này các bạn. Đi tiêu rồi. Nó không lộn nữa. Ok. Đó. Đi rồi. Alert. Is this the work of the Ojinshin? Chờ đi, cứu. Cáp đất nha. Thằng bố. I do not believe so. The mountain, it's being tainted by dark shadows. Từ từ nhá, anh em chờ tí đi. Đun nước cái đã. Đun nước để lấy nước uống nhé. Không phải là không cầm mà đi mất, nó làm mất hết mà. Thì mẹ đeo thì bố về bố cần cắt đất nữa sang đeo cùng ôi dồi ôi, con cá nó bay lên xô vứt mẹ xô đi. Oh, hey! No luck finding the book earlier, huh? I couldn't. Wait a second. It's definitely the sound of people screaming. Not miss. Well. Tôi thấy cái này hợp lý đây.
I just wish that I could give you that bad look that's perfectly unsaid. Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June. He always been faking me out. He always been faking me out. Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June. Always been faking me out. Can't make you. Từ đây video này là quên mẹ tên nữa. Na gì, quên mẹ tên. Na gì, Drakania đúng không? Nghiêm coi để tao né. Đâu rồi? Đâu rồi? Đeo phải nghe bạn. Đeo phải. Rồi. Bố kìa. À, Drakania, cứ quên. Drake. Không nào. Đây nhá, cho xem cái gì nhỉ? Nãy tôi vừa được xem xong rồi. Đây à? Không phải cái này. Không phải. Đây. Ship sang rồi ấn space. Từ từ nhá, tôi thử làm cho đại phát. Rồi, ship sang. Không có space đéo được đéo đâu. Tôi chơi cộng skill. Crit đam %. Thôi tao lại Tăng phòng thủ, tăng chuẩn xác. Tao lại đi nấu cơm tiếp. Này là sao? Này là sao? 5% hồi máu mắc là 50%. 4%. Cái này hồi máu mắc mà. 62 thôi hơi xa. Mình chưa được level học mấy cái đấy. Xem tiếp, anh em xem tiếp. Tôi tương lai đấy.
tương lai đấy. Anh em bình tĩnh, tôi sẽ bố được cái anh này. Look. Chắc là gì nữa đây? Còn thằng này nữa. Đây. Lấy rồi. Lắm thế. Ôi dồi ôi. Đùa tao à? Calm down. I had no idea you people were like this. Do you mean to say you knew of the monster and did nothing? You think we'll just act like friendly neighbors? Never! We'll have no... This is our way. When we embody the spirit of the... When we don the wings of the eagle. However, this is the Highlands. That thing has nothing to do with Everfrost. That black drag. I saw it fly over Charbonneau Villa last night. Our children are there. Có con rồng bay qua đây và nó đang tiến về phía ngôi làng Trebanu hôm qua. We cannot sit idly by and watch someone so dangerous run amok. Listen and take note. Though anh yên tâm, em đừng bỏ lại luôn. Oh, hey! You're the warrior of Wind Knoll, living with the mutant swamp sentinels? Oh, wow, this is so... I've only seen them from a distance. Oh, just the thought of them gives me the chills. Hey, isn't that the Khan's son? Look at him, still acting like a child. His stubborn father started this blasted war, and now the people of Ailton have had to stoop to hiring mercenaries. That's right. And they won't even let us ascend the mountain. Thanks to you, we've lost a damn fortune. But... An asinine leader and his ass of a son. For crying out loud, go appoint a proper Khan already. But no offense intended, just a friendly warning from your neighbor. Chấm đây xem nào. Hai cái lận. Đây. Từ từ anh em bình tĩnh. Hai about the new Drakania quest line. I have to do it. How long will it end? Đây hỏi hai chat gui xem có thằng nào không. Ôi trời, lại vào luôn. Ok. Lại vào luôn. Anh em ngồi chờ kết quả. Nếu mà cái này dài thôi nghỉ hôm nay tới đây thôi, còn nếu mà ngắn thì ok chơi tiếp. Ui, easy. Hiện tại mình đang ở quest Uno đúng không? Đâu, trong này nó có ghi không? Rất nhiều người gì. Đây à? Đây thôi. Ui dồi ôi. 70/70 luôn. Ôi. Thôi nhá, thôi. Hôm nay tới đây rồi anh em ạ. Nhá. Nó có bao nhiêu quest tổng cộng cơ? Còn bao nhiêu quest nữa cơ? Không hiện luôn. Bình thường hết mấy quest khác nó hiện này 042 hoặc là 025 này. Riêng thằng này nhá. À đấy,
Không trên 136 phát nữa anh em ạ. Thôi nhé. Này đây nhé.